cái chỗ khó quá, rồi mình cào thì cây cối quá, mình cào không xuống được tới con hến. Buộc lòng anh em phải cắm cái sào thì bươi qua hết cái việc rác rơm ở trên lớp trên đó, thì anh em mới moi lớp dưới. Sáng thì đi cào, rồi chiều về vợ con rửa, rồi mình thì luộc. Quanh năm suốt tháng vậy. Quanh năm luôn. Đi sao mà. Ngon này nó vậy hết rồi. Một dạ đó thì hến ú được 7 kg. Mùa cỡ tháng 9 nè, cái đó là hến ngon nhất. Ở đây rất là đẹp hơn các chỗ luôn, ở chỗ hến xanh rồi, đây mình nó đẹp nhất luôn. Cái mặt đó nó trắng tươi rồi mà nó bự, nó đẹp hơn các chỗ luôn. Chưa được nào. Mùa hay là quanh năm? Quanh năm suốt tháng luôn, ít chứ nhiều nữa chứ có quanh năm. Mấy năm trước không có cơ sở này là đi làm hồ này kia gian khổ lắm, làm cỏ mướn này kia nọ, chứ giờ mà có mấy con hến này lên là giờ là ai cũng đỡ, ai cũng khá lên. Trong thời gian không làm ruộng thì mình đi cào. Nhưng mà cực như mình cực theo mình đó, công việc của mình làm khỏe hơn như là mướn người ta. Thế chị khi mà mình hến mình ở bắt ngoài sông về rồi thì cái trình tự mình làm sao để chị kể thì bắt về thì mình rửa cho sạch, rồi về mình bắt nước lên gì nè, thì đổ vô vớt, đổ chừng 10 kg hến vỏ gì đó vô vớt mẻ được 2 kg hến ruột rồi, mấy 2 kg. Rồi như vậy là nó vớt. Khi nó sôi đến khi nào mình mới chả ra mình để vớt chị à? Đổ vô rồi đậy lại chừng 5 phút gì đó, cái sôi rồi mới dở ra. Dạ. Khi đó là cái con hến nó tự nổi lên hay là mình phải khuấy lên? Mình thấy nó chất cho hết mới nổi. Cái mùa nào là con hến nó ngon và mình vớt nó đặng hến hơn chị? Tới tháng 9 à, cỡ đó mùa đó hến nó mập mà mình vớt cái ký mình ngậy hơn. Cái này hết đó. Mình vớt cho rồi thì bạn hàng tới nhà canh. Vớt xong rồi cái mình điện nó canh, giờ nào cũng canh cho. Cái công việc này nó qua năm suốt tháng hay chị? Dạ, qua năm suốt tháng luôn, bởi vì sống nghề này. Nghề này mình là bước cho mình đó. Cây thì cực một phần đó là cực của ngoài đồng thì mình chủ yếu của mình cào không à, còn về nhà còn vác lên nè đó. Rồi còn thêm cái là mình quậy vớt nữa đó. Thì mình thức đêm thức hôm, có khi mà hết nhiều quá thì quậy tới sáng luôn biết rồi. Xóm Hến Bình Định khoảng 4 giờ chiều.
Không khí ở đây đã bắt đầu rộn ràng. Sau chuyến đi 3 ngày, những chuyến ghe cào cập bến là những khoang hến đầy. Qua năm suốt tháng sống cái nghề này mà làm hoài, có lại gai có hoài vậy đó. Sống ngày giờ này không rồi chứ giờ ít làm mướn không nữa làm. Quay con ăn cho mày lên đài. Công đoạn còn lại là rửa sạch để bán hến tươi. Ai có nhân công nhiều hơn thì luộc bỏ vỏ, gọi là hến ruột. Công đoạn tốn nhiều công sức, nên hầu hết được dân cào hến tranh thủ ban đêm để kịp có hến tươi giao cho thương lái. Về thì mình rửa sạch, rửa vỏ sạch, bắt nước lên, nước nó sôi rồi đổ hết vớt, mẻ hết vớt chừng 10 kg hến vỏ vậy đó. Thường thì mỗi nhà ở xóm hến Bình Định có lò luộc hến trụng bằng cấu. 10 kg hến vỏ vớt thì được 2 kg hến ruột. Khi nó sôi lên đến khi nào là bắt đầu mình mới giảm ra mình để vớt chị à? Đổ vô rồi đậy lại chừng 5 phút vậy đó. Cái sôi rồi mới dở ra. Mình thấy nó mới chất cho hết mới nổi. Người luộc hến dùng đũa khuấy đều. Những con hến mập tròn, mọng nước bung ra khỏi vỏ. Ở đây chị với ảnh cùng đi làm không hay là chỉ Thì hai vợ chồng thì đi làm hết. dạ Ảnh cào thêm rửa. cái lưng phiên như vậy? Dạ. Về vớt nhiều thì cũng thay ca hai vợ chồng rồi đầu hôm người cuối hôm. Vào mùa hến rộ, từ đầu đến cuối xóm Bình Định, đâu đâu cũng nổi lửa và mùi thơm dịu ngọt tỏa ra từ những nồi hến vừa luộc chín. Đây thì cực mà phần đó là cực của ngoài đồng thì mình chủ yếu của mình cạo không à. Còn về nhà còn vác lên nè. Rồi còn thêm cái là mình quậy vớt nữa. Thì mình thức đêm thức hôm. Có khi mà hết nhiều quá thì quậy đến sáng rồi mới còn. Dạ, những như này mình làm bướng cho mình đó. Nhưng mà muốn nghỉ như có công việc thì mình nghỉ. Rảnh quá mình đi làm nữa. Trẻ nhỏ xóm này đã lớn lên bằng những con hến to tròn, bụ bẫm như vậy. Mới ăn cơm rồi về đây. Phơi khô hết rồi hả? Khô quá, còn 4-5 bao nữa khô. Nhịp sống lao động tại xóm hến Bình Định cứ nhịp nhàng quanh năm suốt tháng. Có mà cái này nếu mình ruộng này. Cái mùa nào là nó nói nó ngon và mình vớt nó tặng hến thôi chị. Tới tháng 9 ha. Cỡ đó mùa đó hến nó mập mà vớt cái ký mình ngậy hơn. Nhưng cỡ đó nhiều quá cái mua rẻ hơn cái này. Cỡ đó
hến nhiều rồi mua dễ hơn. Mình vớt rồi thì bạn hàng tới nhà căng. Vớt xong rồi cái mình điện nó căng, giờ nào cũng căng hết trơn. 5 tháng luôn bởi vì sống nghề này. Anh có đi qua miệt ở chánh của Long An được không anh Lộc? Em qua tới Long An lắm luôn á. Long An qua Vĩnh Hưng đó. Anh Hưng rồi này kia tới đó. Ở hôm tháng 9 tháng 10 là nó nhiều, còn cỡ này là nó hết rồi. Tại vì cỡ này nó bị phèn nó chết. Như nước tháng 9 tháng 10 nước đó nó ấy cái đầu nó tóc bạn hết nó uống nữa. Biển đầy ra thì vớt tới 8 giờ sáng. Từ chiều mà mình vớt tới 8 giờ sáng luôn, rồi vớt hoài không lên đó. Không, không có ngủ. Thức sáng đêm thôi. Đó Trung ương. Cái mùa nào là con hến nó ngon và mình vớt nó đặng hến hơn chị? Tới tháng 9 à. Cỡ đó mùa đó hến nó mập mà mình vớt cái ký mình ngậy hơn. Tại như cái này hến ớt. Sau khi mình vớt ra xong rồi á thì cái việc mình buôn bán làm sao chị Tư? Mình vớt rồi thì bạn hàng tới nhà căng. Vớt xong rồi cái mình điện nó căng, giờ nào cũng căng hết trơn. Được ha. 2K. 2K cũng thức tới sáng vậy đó. Cũng liên tục. Em cũng đi căng sáng đêm luôn chứ có tài đâu. Đâu có nghỉ giờ nào đâu. Em đi ra ngoài Bình Điền, rồi đi các liên tỉnh, các chỗ Bình Dương, Bình Phước, ngoài ra đi ra có từ Phan Thiết, rồi đi qua Trung Quốc rồi kia. Bánh ruột thì nói chung có nhiều thì em gom hết nhiêu đó, mấy tấn em cũng gom hết. Dạ. Nhiều hơn các chỗ luôn đó. Ở đây là nhiều nhất. Ở đây lái cũng nhiều luôn nữa. Dạ mà quân bình em cân một ngày đó, phần em không đó là khoảng cỡ này ít đó, là khoảng cỡ gần cả tấn đó. 3-4 bao đó. Mở cái nắp này mới thấy. Căng hay bà về mà căng. Chế đi chưa, chụp chưa? Chưa rồi kìa. Đó. Rồi. Rồi. Ra nói chuyện cho điện thoại à. Ở đây chắc mát cả hả? Dạ. Thì để là nó đi nhiều tính nhiều. Này là lựa ra không đó hả chị? Dạ, rồi 11 kg nữa là 31 kg. Trả tiền liền vậy hả? Trả tiền liền không à. Chứ đâu có thứ chiều đâu, thứ chiều đâu tiền mua xăng. Rồi chị để nguyên đó luôn cân luôn chị. Chục ký nữa hả? Em chụp nữa rồi luôn. Chừng 50-60 kg nữa như vậy. 50 kg bao sao? Dạ ông khiêng ra ngoài luôn rồi. Chị, bà có hết bự không? Rồi 50 kg đi đây luôn. Phải buồn luôn. Lấy 50 kg đó luộc cái làm cho nó mắm me đãi không đi. Rồi khiêng. Rồi. Tôi ăn luôn. Chị, khiêng tiếp em ra ngoài chưa? Để anh khiêng tiếp. Không đi ra ngoài không? Bứt tỏ rồi. 100.000. 100.000. 9 giờ sáng, đoàn ghe của xóm Hến Bình Định đã bắt đầu rời bến.
đoàn ghe lần lượt thẳng tiến vào sâu trong các con kênh vùng Đồng Tháp 10. Từ ngoài vô đây khoảng chừng 60 cây số, là khoảng 60 cây, đường xa, đi khoảng chừng 4 tiếng hồ mới tới. Rồi. Cơn mưa đầu mùa bất chợt đến sớm nên tất cả thành viên trong đoàn phải tạm dừng. Mất chưa? Ê, quá từ lên nha quá. Không bạn tờ, không bạn chỉ lòi chỉ á, lòi cũng chỉ dùng tay á. Trời đó. Quá dữ rồi. Cái chạy về nè. Cái gì đó nè. Chạy quá về. Cái gì à? Anh em cũng vậy hết, cào là buông ra cào hết, còn nghĩ là nghĩ này mình nghĩ hết. Chạy về nè. Cái gì đó nè. Chạy quá về. Rồi đứng rồi đái rồi cho ông quay cái rồi. Không nhớ đứa nhà đâu. Mất cả. Cơn mưa bắt đầu tạnh dần, cũng là lúc từng chiếc tỏa ra các con kênh để bắt đầu công việc. Vô ha giờ bảy. Đến bay gì rồi. Ngồi xuống ta dạo bài bán luôn. Như có thể là cào thì lúc mới đó thì cào một cái cũng được nửa sọt này đó. Còn hết ít thì nó ít hơn thì cào cũng 2-3 cào cũng được nửa sọt đó, thì cũng mót dần, thì ngày càng kiệt thì mót dần. Đó, trong ra mình cào được một bữa rồi, qua bữa sau mình cào nữa mình về, dầu mưa cỡ nào mình cũng phải là cào rồi mình đi về, chứ giờ ở lại thì qua đêm sau cào cái nữa là cũng hết nó chết. Anh em tôi cào thì cũng rất nhiều chỗ, mà ở đây cũng có cào rồi, mà bây giờ mình đá lại đây thì còn nhiều quá thì mình trở lại mình cào. Anh Phạm Hồng Võ có hơn chục năm dọc ngang trên các tuyến kênh rạch với nghề cào hến. Theo anh, nghề này đòi hỏi sức chịu đựng và trì chí. Cái này qua cho trắng anh này không? Mới chiếc quán cây. Ở các nhà đúng. Đồ tay. Không ơi. Chị đẹp trai đấy. Nhiều người lặn thì nói chung cào không được, với hai nữa là cái chỗ khó quá, rồi mình cào cây cối quá mình cào không xuống được tới luôn hết, thì buộc lòng anh em phải cắm hay sao thì bươi qua hết cái rác ở trên lớp trên thì anh em mới mò lớp dưới.
sáng á, thì phải tranh thủ ăn cơm sớm cái mình xuống nước mình cào. Đó, xuống nước mình cào trong 2 bữa cái mình về. Chứ chậm quá thì con hết nó chết. Ngoài khai thác bằng máy, đa số còn lại phải dùng sức để cào. Người cào hến thường dùng một chiếc sào dài độ 5 mét. Đầu cuối chiếc sào này được gắn với một cọng cào hình chữ nhật. Hàm dưới của cọng có những thanh thép như răng lược để bám sát mặt đất. Cào tay thì mình buông sức lao động ra mình cào thì nói chung nó còn thời gian mệt mỏi hơn. Còn máy thì buông sức máy ra thì nói chung cào thì nó nhiều hơn mà nó có năng lực hơn, có sức có hết nhiều hơn. Số lượng hến bắt được cũng tùy vào sức lực ở từng mùa và ở mỗi con kênh. Nói chung thì cào thì riêng mình mà mình ngủ thức dậy thì nói chung sáng cũng phải tiếp tục công việc làm nữa. Trong thời gian không làm ruộng thì mình đi cào, chứ lại không thì nói chung thì làm có tiền. Cuối nước á, đợi nước lên rồi nước nó dịch nó hạ vừa hạ xuống á, thì lúc đó thì thấy nó lại nhiều. Mùa hến ở vùng đất này bắt đầu từ tháng 11, kéo dài đến tận tháng 3 năm sau. Nhiều quá thì mình mình cào, còn không cào ít thì mình kiếm cái chỗ khác mình cào nữa. Năm em được những người trong nhóm xem như một trưởng đoàn. Bởi ngoài tuổi đời, anh còn thâm niên trong nghề. Năm em bảo rằng nghề này tuy vất vả, nhưng nhờ nó mà gia đình anh có một cuộc sống tạm ổn. Nhờ sự miệt mài, ghe hến của năm em và 2 người con cũng hơn chục dạ hến.
Ở đây trăng là hiếu quá rồi. Nhiều gia đình nghèo ở xóm Hến Bình Định xem đây là một nghề để kiếm sống hàng ngày, nên nghề cào hến cũng được duy trì quanh năm suốt tháng. Người ta có ruộng cũng có ruộng, người ta bằng ruộng thì ở không người ta đi cào hoặc để sống khỏe mái hơn. Bằng mướn nó đi cắt lúa mướn rồi sau đợi về đây ở đậu. Đất này ở đậu chứ đâu có đất. Khoan, trừ hết nha. Nó hơn 9 kg à. 300.000. Chút à. Dạ cây tê tu bay lên. Hơn 29 chút à. Em đón mấy người bây giờ đông em tới nhà điện cái hay trước nhà bằng đêm em đang có khi sáng đêm nữa tới nào mà em thấy độ người đi về đông cay trước nhà. Bà hai đi cậu hết là đi quay mà lên đi truyền hình này đó bà đã qua quậy tôi đi. Đi trốn. Đây mai tôi đi rồi mốt cái kia là gì? Lần cái chân câu đó, lần tôi với ông hai cứ đậu nón lá rồi lên nè thọc giò ngoại, giờ tôi lấy cái dầm tôi bơi bên Hòa Bình đó. Đùa vô, tay rồi nhận vô. Đổ hết đi chưa? Rồi, bà quên đổ hết rồi. Nào bà chị em mới chở rồi em đề nghị chở. Giờ móc dần dần em 5 tiếp tục đi chị. Đậu tao đụng mẹ. Bà lại khấu hơn mẹ đây. Nó cười vô. Đúng rồi. Ông ngày là anh hút tôi cào bán đường dài cực quá này nè.
như đi sang nè. Đó, đi sang đây. Ngon này, có vậy hết này. Này nó đi xuống nữa. Tay nó nữa là tay à. Mới. Trời ơi. Cái bà nó bằng hàng cũng quay cho bà nữa. Tay nó nữa là tay à. Ở đây một ngày á, nhiều khi em thu cái cỡ tháng này á, thì ngày có 800-700 kg là ít nhất, còn cỡ tháng 9 là em thu ngày cũng không 4-5 tấn. Đó, tao nói kiểu nó ngồi đi coi, lấy kiểu. Ngồi đàng hoàng, lấy kiểu. Ông xuống đây ông ngồi nè, ông đừng có chọc tôi. Đúng rồi luôn. Nói nhầm. Còn nhiều nhất là từ giáp 4-5 tấn, mà có khi mình em gom nha, còn nhiều người gom nữa đó, chưa tính nữa đó. Thôi em đi quay mấy chị đi cào thôi nha, em không có quay vợ em chi. Em đi theo mấy người ở có hến quay. 10 giờ mình. Tại nhiều quá quay bể sao? Tại nhiều quay bể sao? Tao quay mấy người cào thôi. Để tối mà cào tới mấy giờ mới nghỉ? Thằng An đỉ mẹ. Đi vớt hoài thì cân hoài. Sáng đêm luôn. Cái con em hốt cho. Đi một đòn mấy. Muốn đi giờ nào đi giờ nấy. Ở đây là dễ lắm, muốn đi giờ nào đi giờ nấy à. Nhưng mà bên này ra mà anh mặc chứ không bằng mình bên này. Không bằng bên này, tại bên mình đây nhiều hơn. Có quay Anh có quay cảnh như vậy vô. Cái này ít á, đó cỡ dài bữa nữa mới nhiều, cái này là tôi cắt lúa rồi ít. Chứ mà Có quay cảnh như vậy hết gì vô. Đâu đây. làm cho sạch cái trời lúc này quay phim làm cho mà thấy ảo dữ à. Đi cho anh ký chút. cho anh cho chúng chữ đi. Rồi em đi có đi hàng chiếc này cũng bớt nữa. Cái cả thời điểm này thì ít nhất đó, còn cả tháng 9 đó là gọn nhiều đó. Còn tháng 9 là cân nhiều lắm, có khi cân một ngày 3-4 tấn, 4-5 tấn, có khi nhiều hơn nữa. Mà nhiều người mua lắm đó, chứ nếu mà quân bình một ngày khoảng 10 tấn cũng có. Nó kêu ông Năm kìa, ông chở cho đi. Nữa ông chở ông chở quay phim. Dây mà treo nó rồi. Nó con chở ba hắn buộc có giờ luôn. Đi đẳng đi lại ông cô Tư á. Đi lại cô Tư đi rồi với lão ba này nữa nè. Cuộc ông rỗng với tôi. Rồi kia nó đưa ông lên đài. Mà ông lắc nữa em dẫn anh vô trong kia người ta vừa dơ vừa giác cái quà và đóng này ông Dũng đi. Rồi anh dẫn đi cho. Tới 5-6 lái mua lần chứ không phải mình nên em mua. Mà chỉ riêng ở cái xóm này thôi. Dạ, em mua vòng vòng hết cái shop này không à. Như còn xóm khác nữa. Dọc theo xóm Hến Bình Định, từ 4 giờ chiều trở đi, người nhà chở đi bán, thương lái và khách hàng đến mua tấp nập. Xóm Hến Bình Định có gần 100 hộ chuyên sống bằng nghề hến. Ngày cao điểm, sản lượng hến ruột bán cho thương lái lên đến 5 tấn mỗi ngày. Từ một vài hộ nhỏ lẻ, qua hơn 20 năm, xóm Hến Bình Định cũng ngày một đông đúc. Còn dài trên kia còn nhiều nữa. Ở đây là này toàn là hến đồng không đó, còn bác hến cồn ngoài xong như vậy còn nhiều lắm, chưa tới nữa đó. Có 300.
Rời nhóm của 5 em, chúng tôi vào sâu trong các tuyến kênh thuộc vùng Đồng Tháp 10, thuộc huyện Tam Nông. Nhiều nhóm cào hến ở các xóm nghèo ven sông vẫn ngụp lặn dưới dòng nước để tìm cho được những con hến vùi mình dưới dòng kênh sâu mùa hạn. Anh Lê Chí Hùng đang cùng với 5 bạn cào ngụp lặn dưới dòng kênh sâu để kéo lên từng con hến. Anh phải cái đường này đi thẳng lên kênh Thống Nhất không? Kênh lên trển là kênh Long An. Lên trển là kênh Long An cắt ngang qua ha. Dạ. Còn kênh này là phải kênh Thống Nhất không? Kênh này là nãy hỏi người ta nói dầm răng vậy đó. Dân làm hết nhiều không anh? Khoảng 30 hộ. Cái công việc hàng ngày của những người cào hến sao hả anh Hùng? Thì, sáng thì đi cào rồi chiều về vợ con rửa rồi mình luộc. Công việc này nó quanh năm suốt tháng vậy ha? Quanh năm luôn. Lúc trước thì cũng có mùa, giờ thì máy liên hợp nó cắt nhiều quá rồi dân cũng không có cắt nghiệp, làm quanh năm luôn. Hết bây giờ nó còn nhiều như ngày trước không anh? Nó giảm nhiều lắm rồi, giảm cả khoảng chừng 50%, do dân người ta bắt nhiều quá. Gió Bắc thì lúc đó mình nghỉ lặn rồi, chuyển sang coi giật cào bằng cào. Cào cái cành dài, cái dài. Gắn cây tre dài vô cào, ở trên xuồng cào. Áp dài mưa nè, mưa nước cào cảnh nó lạnh. Từ ở nhà anh đến cái chỗ mà để có cái điểm để mà cào hến nó bao xa và mình bắt đầu những cái công việc hàng ngày nó như thế nào hả anh Hùng? Xa thì tính từ cây số thì mình không tính được, nhưng tính bằng xăng. Ngày chạy khoảng 70-80 ngàn xăng. Lúc trước thì khoảng chừng 40-50, giờ xăng lên giá thì chạy khoảng 70-80, 60-70, cũng tùy theo bữa đi gần bữa đi xa. Dạ. Anh đi xa nhất là được ở đâu? Qua gần qua bên kia đó. Vậy hả? Lúc đó chắc hến chắc dữ dằn lắm hả? Cũng thường thường là nhiều hơn giờ chút. Rồi hết ít rồi. Đó.
vậy là mấy ngày mới về? Sáng đi chiều về à. Anh cào một đường dài vậy là khoảng mấy thước? Tùy theo nước sâu nước cạn, nước sâu thì mình lặn đừng nó vắng chút, nước cạn thì nó khỏe lặn mình dài. Gờ tay gờ đụng xúc. Khoảng chừng hơn sải tay không? Một hơi đó ha. À. Ăn hơi cái sải, xúc đường cái sải. À. Dài khoảng sải tay là mình kéo lên liền. Độ chừng nào cái hơi mình lên tới nước mà thở không được. À. Ở cái miệt Đồng Tháp 10 này là so ra với nhiều nơi thì hến nó có nhiều hơn. Nhưng cũng chưa đi các tỉnh khác mình cũng không biết, nhưng thấy cũng An Giang rồi cũng qua đây nó làm. Mình cũng đi cũng mé đi An Giang nữa. Như vậy là tôi nghĩ đây nó hến nhiều hơn. Giờ so ra chắc nhiều hơn mấy tỉnh khác. Mình cào hoài hay là mình phải di chuyển liên tục? Di chuyển, như đây là sắp hết rồi, tính đi chỗ khác nữa rồi đó. Kiếm được kênh nào có hến rồi hến ú mình làm được thì làm, còn thì làm cả ngày, còn không còn thì ngày chạy 2-3 chỗ cũng không chật. Ngày một mình anh làm được chừng chục dạ không? Này được. Được hả? Chục dạ còn khoảng nhiêu ký hến ruột? Còn thì nó cả Một dạ đó thì hến ú được 7 kg. Ồ, nó cào cái quá nhiều. Cá phúc làm cái nó dạo. Nhiều quá. sáng thì đi cạo rồi chiều về vợ con rửa rồi mình thì luộc. À, công việc là nó quanh năm số tháng vậy ha? Quanh năm luôn. Dạ. Làm quanh năm làm gì nổi kìa? Khi nào mệt nghỉ. Vậy hả? Nghỉ xả hơi chứ. Về nhà bà xã mới rửa thì mình mới luộc. Công việc như vậy cứ quay liên tục như vậy hả anh? Dạ. Có lặn sâu không sâu. Vậy lại 7 tấn nước không á. Đây xuống anh đây hả? Cái đó là chi vậy anh? Ta biết mình lặn nó ra tới nó biết mình đánh ha. không nước đậu. Tiếng hết này ha. Có không? Sáng vậy.
đi làm. Cá quá ha. 2 kg à hả? Mà nghe làm tiền thì ngày nào cũng cực. Các ngày khác cũng có ngày khỏe hơn. Lặn rồi nước sâu, lạnh, thời tiết lạnh thì nó cực dữ lắm. Về tối sớm mất không? Đó, chút xíu gì Ăn mất hả? về mặt mày đố ngầu mà. Nó ngầu hả? Hai con mắt đó làm Rồi nó hết không hay là hết, ngủ sáng ngày cũng hết. nhiều người làm nghề câu hến này ai cũng bỏ que hết không anh? Dạ đúng rồi. Vì lặn thì nước sình nó vô thì mắt nó bị đỏ. Cũng chẳng hạn như tôi thì mắt không đỏ thôi. Có lúc nó cũng nhìn xa nó cũng nhìn không rõ. Từ từ nó cũng hết, nghỉ vài ngày nó cũng hết. Từ 8 giờ sáng đến gần 16 giờ chiều, theo ước tính của anh, được gần chục ngoài dạ hến. Hầu hết nhóm cào hến của anh đều không có ruộng, nên phải bám nghề cào hến để mưu sinh. Cực nhất tôi nghĩ vẫn là những cái lúc mà gió bất, mùa đông hoặc là mưa. Dạ đúng rồi. Trời xế chiều, nắng cũng nhạt dần, đã bắt đầu thấm lạnh, nên anh phải nhờ những hơi thuốc để qua đỡ cơn lạnh này. Vì lặn dưới rồi nổi lên thì nắng, nếu mà nắng thì nổi lên nắng, mặt đen hết trơn, da thì đóng sình, đóng gông. Sáng giờ là trời u ám, áp thấp nhiệt đới. Tôi thấy anh sẽ lạnh hơn mọi khi. Lạnh, rồi nãy giờ mà chưa hết lạnh còn run. Mặc dù mấy đứa thuốc. Có khi lên làm 2-3 điếu cũng không chừng. Vậy hả? Nếu mà làm vậy chắc cái thuốc vấn, anh vấn không được quá. vì tay chân ướt, thuốc điếu không à. Dạ. Nhưng mà cái cuộc sống làm như vậy thấy nó có cải thiện trước không mà anh? Dạ, đã hơn, giờ nó cũng đã hơn lúc trước. Vậy hả? Dạ. Dạ, đã hơn lúc trước ha. Dạ. Thôi, cảm ơn anh nhiều ha. Dạ. Nhiều người với hàng chục năm sống bằng nghề cào hến đúc kết rằng chưa nơi nào và chưa có nghề nào lại cực nhọc và vất vả như xóm hến Bình Định để có những khoang hến đầy sau những chuyến đi xa. Đang hến vỏ luôn. Nó quay lờ mày. Ông tôi dũng không? Nó đẹp ha. Nó luôn. Tôi gửi không đi mà Hến ở vùng Đồng Tháp 10 và gian bãi bồi các sông vùng thượng nguồn trước đây nhiều vô số kể. Nhưng trước áp lực khai thác quá mức của con người, hến chỉ còn tìm thấy ở các con kênh nằm trong tận các cánh đồng sâu, và việc khai thác cũng ngày càng trở nên khó hơn. Tại ông tôi không chịu đâu. Báo đề. Đâu có gì đâu, lên cho nó đẹp hơn chứ gì. Bữa gặp quậy lên cái hết con đài nha. Nước nó đen quá là mình rửa lại gì ha. Nhiều cái ghê đó. Bữa gặp quậy lên cái hết
Đổ hết vô. Leo lên chạy đi con. Bao nhiêu chuyến hết vỏ. Một đêm thì để em canh với tới 30 người thì em canh xây cũng tới sáng. Dạ, em canh như vậy trong chị mấy chị này khoảng 5-6 người, cái em canh tháng tiếng ngồi cái gào kia khoảng tiếng cái trở lại nữa là lây quay cũng đẹp quá, chết cũng mau lắm. Quanh năm suốt tháng luôn, ít chứ nhiều thôi chứ có quanh năm. Ở đây rất là đẹp hơn các chỗ luôn, ở chỗ hến xanh không, ở đây mình hến đẹp nhất luôn. Cái mặt đó nó trắng tươi rồi mà nó bự, nó đẹp hơn các chỗ luôn. Vậy là mẹ mình ở miền Tây, mình ở Đồng Tháp mình là tính ra hến đồng rất là nhiều. Dạ hến đồng nhiều mà hến đây rất là đẹp hơn các chỗ luôn, ở chỗ hến xanh không, ở đây mình hến đẹp nhất luôn. Hến đẹp là sao? Những người khác. Ở đây hến mình hến trắng nó bự, nó đẹp hơn, còn các chỗ khác chứ hến nó đen lùi rồi. Còn cái mặt hến hồi nãy em cũng thấy rồi đó, cái mặt đó nó trắng tươi rồi mà nó bự, nó đẹp hơn các chỗ luôn. Dạ, đẹp hơn các chỗ, anh đi quay phim nữa anh cũng biết cái gì. Em đây là đủ chất lượng nhất luôn. Quế này tuần sau không lên đó chứ? Hay là... Ở các chỗ ở đây là hàng mình là đẹp nhất đó. Em bỏ hàng lẻ các chỗ, các tỉnh luôn. Hến tươi sau khi luộc chín là nguyên liệu để chế biến thành những món ngon dân dã được nhiều người ưa thích. Cho 5 đều á. Quá trong luôn. Ở đây có
Quẹo lại. Mình rửa rồi mà. Nè mình rửa mới rửa nè, mình rửa sạch là do hết rồi. Ngoài một lượng nhỏ tiêu thụ tại chỗ, hến sau khi luộc chín được bán cho thương lái. Sau đó được đưa vào các thùng đá ướp lạnh và chở đi bán khác nơi. Hôm nay ít hến nè, trời ơi, hôm Tết hả, chở gì hả, thôi đi. Bà đã đều chút nữa. Viên này nước kiệt ít rồi ha. Tăng bữa nhiều, khi tăng 700-800 kg, 500-600 kg. Tăng mấy nữa? Tăng mấy? Tăng xe đi xa thả thẳng phố luôn mà. Xe đi luôn. Hay quá. Thôi chị cả lại quay phim luôn. Lại quay phim luôn. Thôi chị cả lại quay phim luôn. Vô đây là chủ yếu là quay hến không đó ha. Dạ. Nói về cái xóm nghề Giang Sông mình mà. Mấy năm trước không có cơ sở này là đi làm hồ này kia gian khổ lắm. Làm cỏ mướn này kia nọ, chứ giờ mà có mấy con hến này lên là giờ là ai cũng đỡ, ai cũng khá lên trơn. Còn máy là gạo ngày đến triệu ngoài. Với bánh chè nó mắc hơn ở đây. Đổ nước đây. Cái củ hành hay gì Mà ăn là đúng bụng đó nha. vậy hả? Này dơ mà mất rửa lại nè. Nhưng mà một tiếng. Có bãi gì kìa, bãi dính luôn kìa. Anh chị làm nghề này lâu chưa? Mấy năm. Vậy hả? Phải giữ nhiều khi có mối khác vô mình tăng giá lên không chừng, thao lỗ không chừng. Dạ thì số lượng ít. Cân số nhiều mà. Mình có nước mình rửa mình đi thành phố nhiều chứ ở đây ở đây có lãnh lên lấy người già trực tiếp. Mà đây nhờ hết này đỡ, một lần vất vả. Hến là chứ có cái người mà đi mua nè. Giờ nó mua mạnh lắm, bằng hàng nổi lên dữ lắm. Đi hến này nè, giờ hến nó mạnh hơn nào. Này ngu chạy chú. Ông thấy không mấy đường này ngu rồi. Ông thấy con mắt này. Nghe không? Rồi bỏ vào nước ra đây. Chơi cỏ vui chơi á. Chạy vui chơi. Đẹp. Mẹ Ngoài đồng giữ chạy bằng vui dạng. chơi. Hút vô nó kìa. Mua mấy này có cần treo á ha. 3 giờ rưỡi. Rửa lại. Bọc này chưa? Trời, bọc ra lại đi. Đi tùm lum ra tới Trung Quốc quá luôn á. Hến này ra Trung Quốc nè. Ra tới Trung Quốc luôn. Trung Quốc giờ nó ăn mạnh hơn mình đây dữ lắm. Lúc đá này nó đâu có hơi đó. Tôi chữ đúng 1 tháng đó. Trời ơi, quay phim là biết quay phim đưa cái mặt vô. Nói ra đi mấy con. Quên hết ha, quên lé đầu lé kinh kìa. Hát bữa đó. Quay hết. Thế chị khi nào mà mình mới vớt ra để cái con hến nó rớt ra hết chị? Thì đổ vô sôi nè, khuấy ra. Khuấy gì đó từ từ ra mới hết. Nhưng mà nó phải sôi bừng lên mới Sôi được. bừng lên, bắt nước sôi mới đổ vô, rồi sôi mới dở ra mới cho sôi bừng lên vậy. Mới vớt. Thân sôi mới được. Nếu mà nó sôi yếu thì thế nào chị Yếu thì nó dính. nghĩa là cái con hến nó không Con hến nó không chắc, nó dính vô vỏ mà. như vậy thì nó không có được
có ký. Bác ký nha. Dạ. Bao nhiêu ký hến vỏ thì mình mới vớt ra được một ký hến ruột thì này chị? Anh này vớt mẻ 10 ký, hết ú thì được 2 ký, còn hết ốm thì được 1 ký mấy. Cái công việc này anh và chị cùng làm hay là chỉ có một mình anh chị là làm? Thì cũng hai vợ chồng. Đầu hôm thì em làm, còn phía thì 3-4 giờ anh thức dậy anh đổi. Về đổi ca. Đổi ca. Như vậy thì cái công việc mình cũng quần quật rồi, chứ đâu có được nghỉ ra gì phải không chị? Về ghé hết rồi quần quật ra đó. Nằm nghỉ hơi cái gì ngủ không được thì ông đi ra tiếp. Dạ. Cũng quanh năm suốt tháng. Quanh năm suốt tháng. Mùa này thì cỡ này thì ít hơn cỡ nước. Ở tháng 9 thì hến nhiều hơn cỡ này. Tháng 9 thì nhiều hơn cỡ này. Mà tháng 9 thì cái lúc đó thì hến lại ngon hơn. Hến ngon hơn, trắng, ú hơn. Ký chơi đây chị ạ. Cái chèn nữa. Nó làm nó không quay phim đó mà. Thì cũng quần quật thì cũng cực chứ đâu có. Cũng cực. Mình hết đây cực chứ đâu có sung sướng gì đâu. Nhưng mà nhất là lúc nào cái cực khổ này là nó nhất là gì vớt này nè, cực tối ngày sát đêm. Còn cái kia thì sáng cào rồi tới chiều nghỉ rồi, tối mình ngủ được, còn về ra hết thì sáng đêm đó. Vớt tới 8-9 giờ, 9-10 giờ, nhiều thì vớt tới 9-10 giờ. Khi đầy nữa thì tới 12 giờ, 1 giờ trưa. Cái xóm này thì ngoài chị với chỗ anh Tư ra thì nó còn nhiều người làm không? Còn nhiều. Dài vô chổng cũng có người ta làm. Dạ. Nếu mà sống bằng cái nghề này thì đắp đổi sống nghề để Đắp đổi. Khỏe hơn cái đi mần mướn, mần thê. Khỏe hơn ha. Khỏe hơn. Chắc chắn là khỏe hơn. Con hến của mình tính ra nó ngon chứ? Ngon. Ngon. Con hến mới về vớt ra thì nó chắc có lẽ là nó cái vị nó là sao chị? Nó ngọt hơn hến mình muối nước đá mình đi. Dạ ha, nếu mà tại chỗ nó ngon. Tại chỗ này ngon, ngọt hơn. Nó dễ chế biến không chị? Dễ. Ví dụ như mình ở đây mình chế biến ra bằng những cái món nào là nó phổ Xào hành cũng được. Rồi cuốn bánh tráng. Ăn. Mình đủ thứ. Có người thì ta xào xả ớt. Ta mua về ta xào xả ớt ăn cơm. Rồi, cảm ơn chị nhiều nha. So với nhiều sản vật khác, hến là món ăn dân dã, ngon lại rẻ tiền, nên bao nhiêu cũng bán hết.
Ký xe đây gì ạ? Thôi vậy tôi dớt 2 lò luôn. Quay cho mới giữ. Không. Rồi đi, dắt lên vụ gì trời. Rồi lần đi. Rồi lần đi.